không chúc chú với ông bà cô bác khỏe mạnh sống lâu, cuộc sống bớt âu sầu, nhà có nhiều rễ nhiều dâu, con cháu đẻ như người mẫu, hãy lớn tới là có bầu. Mới thì chúng ta có bầu rồi. Đẹp quá mà có bầu để cho ta đem đó cái đã qua năm mới mở được bầu bên đây. Đẹp như người mẫu lại có thêm nhà lầu để đánh đổi lâu lâu mình ghé con dâu mình nhậu. Lời chúc đến đây đã hết câu, xin quý vị chàng hôm nay thiệt lâu. Dạ, bây giờ sao mình đã bây giờ ra để cho bà con có bác vui một cái mùa xuân mới. Đó, bây giờ bắt đầu anh muốn hát, anh phải hát những bài hát mang âm hưởng của mùa xuân. Bây giờ anh hát trước đi rồi cô bắt chúng tôi hát theo. Rồi, bây giờ tôi hát một bài hát này. Bài hát thì mang tên là Đó Xuân Này Mà Nhớ Xuân Xưa. Đó, phải có xuân mới được. Bài này bài thuộc Tự Vũ luôn em. Vậy hả? Tôi thích biết lên là Tự Vũ đi ngủ liền. Dữ dội vậy đó. Nghe nè, tôi ngủ sau vậy nè.